Rồi hôm nay lên cho anh em con Bigu Mỹ nha anh em ơi. Con này hiện tại nó là 2 kg 950, có bầu diều lớn nha. Cán vuông, cán cấn vuông, gà tơ mới lớn. Lường sâu ghim khích, khung xương lớn. Tai tốt nha. Con này giá 2 chấm bao ship các tỉnh cho anh em nào thấy hợp nhãn thì lô cho mình. Gà tơ mới lớn. Lường sâu ghim khích, khung xương lớn. Tai tốt. Cán cấn vuông. Con này giá 2 chấm nha, 2 chấm bao ship các tỉnh cho anh em nào thấy hợp nhãn thì lô cho mình.